Đây là tổ ong ruồi các bạn ơi. Bữa nay là tổ ong ruồi bắt đầu vào mùa rồi nhá. Tuy nhiên thì vẫn là ở đầu mùa nên là tổ ong cũng sương sương thôi. Các bạn nhìn tổ ong như vậy nhé. Đây là mình đang lựa một cái tổ nó bình thường. Phía sau tổ thì nó sẽ có một cái lớp phấn hoa như các bạn vừa thấy. Đây một tổ khá là nhỏ thôi. Tổ đầu mùa thì cũng như trong video của mình nè. Có những tổ thì vừa, có những tổ cũng rất là đẹp. Để mình cắt ra cho các bạn xem nha. Nhìn ở ngoài thì cái này là tổ này nó đã phun mật rồi nè. Có rất là nhiều tổ đẹp khác nhưng mà mình cắt tổ này thôi chứ mất công uổng. Đợt đầu mùa này nhiều khách đặt là còn chưa có hàng ấy nên không có cắt những tổ lớn đó. Ở trong là phun mật luôn nha các bạn. Bên mình chỉ gửi những cái tổ vàng đẹp, nhiều mật thôi, không gửi những cái tổ đen hay là màu bị trắng hay là mật kém chất lượng, các bạn yên tâm nhé.